đâu, gần tới rồi nhỉ? Không giữ chị đi, không giữ chị nhà rồi. Đây chị nào. Chị nào. Ôi, cảm ơn em nhé. Mát không lúc? Hả? Mát đâu, gần tới rồi nhỉ? Sắp tới rồi. Nhìn gì ạ? Hả? Em nhìn gì á lúc? Tới rồi. Tới rồi. Bao lâu lúc? Bao lâu? Hả? Đưa đồ con nhá. Đi, đưa đồ con đi. Đưa đồ nha. Đi. Ừ. Gì á? Ừ. Đây ở đây nhá. Đây ở đây nhá. Anh chị lúc ở đây nhỉ? Ừ. Đâu ở đây nhá. Lúc ở đây nào. Đây. Mắt nha. Chị kể vui cho mắt. Mắt chưa? Ngồi đây. Chị ghế cho em ngồi nhá. Chị mở chị về ghế cho em. Ghế đâu rồi nè. Em ngồi đây nhá. Ngồi đây. Ngồi đây nhìn chị làm nhá. Lúc. Ngồi yên đây nhá. Ngồi đây chơi nhá. Ngồi đây chơi đợi chị. Ngồi đợi chị tí nhá. Ngồi đấy, em ngồi đấy đi. Xem chị làm này. Em ngồi xem chị làm nhá. Nhá. Đó. Ngồi đó đi. Oh. Thích không? Hả? Thích không? Gì đấy? Hả? Anh nhìn gì đấy? Ghế ngồi. Ghế ngồi đừng ra
chị làm hả? Hả? Sao vậy? Lên ghế ngồi, đúng rồi, lên đây ngồi. Em lên đây ngồi, lên đây. Đúng rồi, ngồi chơi nhá. Ngồi đấy nhá. Sao thế? Hả? Sao ạ? Sao? Hả? Sao thế? Lúc giữ chị đi, lúc giữ chị nhà rồi. Đây chị nào? Đây. Sao? Đấy, nhìn chị làm này. Đấy nhá. Đấy. Đúng đi. Đừng nha, đừng đi lung tung nha. Gì vậy? Sao? Ừ? Ở đây anh ngồi nha. Ngồi bên này cho chị làm nữa nhá. Đây. Ngồi chơi một tí. Đây. Đây, gấu bông của em đây. Đây. Em đi đâu đấy? Em cầm lại cho chị à? Chị nào? Ôi, cảm ơn em nha. Cảm ơn em nha. Cảm ơn Lúc nha. Giúp chị à? Hả? Lúc giúp chị hả? Cảm ơn em nha. Lại phụ chị à? Lúc lại phụ chị hả? Sao? Sao thế? Đâu rồi? À, Lúc ơi. Em giỏi thế. Hả? Cảm ơn Lúc nha. Cảm ơn em nha. Em giỏi thế, em phụ chị à? Hả? Em phụ chị hả? Gì vậy? Sao Lúc? Cầm lại cho chị à? Hả? Cảm ơn em nha. Em Lúc giỏi ấy. Hả? Em Lúc giỏi đấy. Hả? Lúc ơi. Phụ chị à? Hả? Chị cô bên đây đóng bên này nha. Đây. Hả?
em cần để phụ chị đâu, em ngồi đấy nhá, ngồi chơi gấu của em này. Ừ. Ngồi đi. Qua đây nào, qua đây. Lấy sữa cho em nhá. Đây chị lấy sữa cho em này. Cái gì ạ? Chị hút em mà. Ngon không? Ừ. Đúng rồi, cái gì kìa? Cái gì đấy?